Tôi chỉ ước có tiền đưa chồng về nước để các con được gặp bố lần cuối. Đổ bệnh nơi xứ người, anh Hoàng hôn mê suốt 2 tháng nay, trong khi gia đình không còn đồng nào để cầm cự, chị Trung ước đưa chồng về để nhìn mặt nhau lần cuối. Suốt 2 tháng nay, chị Chu Thị Trung, 38 tuổi, xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh, đi khắp nơi trong xóm để vay mượn tiền, mong giữ lại hy vọng sống cuối cùng cho người chồng đang bệnh nặng nơi xứ người. Khoản viện phí khổng lồ của chồng cộng với tiền lãi ngân hàng, học phí của 2 con đè nặng lên đôi vai khiến người phụ nữ trở nên mệt mỏi, bất lực. Chồng chị là anh Lê Ngọc Hoàng, 38 tuổi. Sau khi kết hôn, anh chị sinh được 2 người con trai là Lê Anh Tuấn, 11 tuổi và Lê Tuấn Công, 7 tuổi. Do không có việc làm ổn định nên tháng 9 năm 2023, hai vợ chồng cắn răng vay mượn ngân hàng 200 triệu đồng để anh Hoàng xuất khẩu lao động sang Đài Loan, Trung Quốc với hy vọng có đủ tiền cho các con đi học. Còn chị Trung sức khỏe yếu ở nhà phụ giúp người ta làm tổ yến, mỗi tháng kiếm vài triệu đồng đủ tiền rau cháo nuôi con. Sau 1 năm làm việc nơi xứ người, số nợ của gia đình vơi phân nửa, nhưng đây lại là lúc tai họa giáng xuống. Đầu tháng 9 năm 2024, anh Hoàng nhiều lần gọi về nhà kể việc bản thân đau nhức xương, uể oải không thể làm việc. Dù uống nhiều loại thuốc nhưng bệnh tình không thuyên giảm. Ít ngày sau, khi đang trên đường đi làm về thì anh phát bệnh, ngất lịm, được những người gần đó đưa đi cấp cứu. Sau nhiều giờ trong phòng cấp cứu, anh Hoàng được chẩn đoán bị ung thư máu, di căn sang tủy. Từ ngày đổ bệnh, anh Hoàng luôn trong tình trạng hôn mê, sốt cao. Mỗi ngày, anh phải tiêm 2 liều morphine cộng với truyền máu và thuốc uống, chi phí trung bình 4,5 triệu đồng. Luôn sốt cao nên anh Hoàng không thể lên máy bay về nước. Gần 2 tháng nay, số tiền gia đình vay mượn bạn bè, người thân để gửi sang chữa trị cho anh đã lên đến hơn 100 triệu đồng. Cộng thêm khoản lãi ngân hàng khiến chị Trung gục ngã, không biết bấu víu vào đâu. Bác sĩ chẩn đoán hy vọng cứu sống anh Hoàng rất mong manh, nhưng dù sống hay chết, tôi và các con cũng muốn đưa chồng về nước để gặp mặt anh lần cuối. Chị Trung nức nghẹn trong nước mắt. Nói về hoàn cảnh gia đình chị Trung, ông Lê Ngọc Bắc, hàng xóm, cho biết từ khi anh Hoàng đổ bệnh, gia đình chị Trung rơi vào cảnh túng quẫn, phải đi vay mượn tiền khắp nơi. 2 con tuy ít tuổi nhưng rất hiểu chuyện, ngoan ngoãn, thường xuyên phụ mẹ việc nhà và xin làm mướn cho bà con quanh xóm với hy vọng kiếm thêm chút tiền. Chúng tôi cũng đã kêu gọi mọi người quyên góp giúp đỡ nhưng số tiền không được bao nhiêu, cầu mong may mắn đến với gia đình chị Trung để đưa anh Hoàng về nước, ông Bắc nói. Bà Hà Thị Ngân, Chủ tịch Hội Phụ nữ xã Cẩm Thịnh xác nhận chồng chị Trung đang điều trị ở nước ngoài, hoàn cảnh khó khăn lại phải nuôi 2 con nhỏ ăn học. Trước đây, gia đình chị Trung tình nguyện viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo để nhường phần hỗ trợ cho các gia đình khó khăn hơn. Địa phương rất mong nhận được sự hỗ trợ của quý mạnh thường quân, nhà hảo tâm để chung tay giúp đỡ gia đình chị Trung vượt qua hoạn nạn, đại diện chính quyền địa phương chia sẻ thêm.